đừng cáp rồi miếng bài thì miếng bài bài miên là bài miên là bộ mấy cả đem một bay con một bay con nhiều má nè lại buồn á đã lại buồn buôn rồi này dây tiếp giờ lần cam cái dây đi đây nhang này con nhang đằng đó rồi con nhang đằng này không nghe tay hai quá nha nhập giờ làm người ta không quá giờ tay kia đó bạn bái ra năng quỳnh bái giờ phong gì vậy thôi cái năng đã ở đây trùn vào phép thẻ
Thôi tôi đi mình bán. Ngồi gió rồi. Ôi mày. Được ọp luôn. Rồi một cái phần ba thì ăn đi được. Em sẽ ăn một cái rồi một. Em ăn đau mình vào đây bà. Lu. Cái này mình không cần mưa. Ông cái mông ngặt không? Nè, cha phải chứ nè. Thì cái đấy rồi ngay rồi đừng đi chẳng à. Cái nó muốn ban hết đấy. Ta. Ngồi đây cho đúng không? Chăm tích con người. Thằng mới đó. Nhiều đó. Không bay này. Này cút này cô bay này. Quay cút này. Chăm tích con người. Rồi rau ngay bạn đây kìa. Bắt từ từ đây bỏ. Ok. Trường học vừa mạnh việc lương ở ơi. Rồi. Cá bơm đến bay đi, đến bay đi, bay miên là, bay miên là bộ. Buồn